Minh Phương, kính chào quý vị và chúng ta đang đến với chương trình Điểm tin quốc tế phát sóng ngày hôm nay, ngày 6 tháng 12. Thưa quý vị, có thể thấy Trung Quốc không ngừng sử dụng các chiến lược củng cố sức mạnh trên toàn cầu, đạt nhiều thành tựu vượt bậc trong mọi lĩnh vực. Thế nhưng, điều đó không có nghĩa là nước này không gặp các trở ngại, thậm chí vẫn có yếu tố làm lung lay quyền lực của Trung Quốc, đặc biệt là ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương. Theo giới phân tích, điều gì đang khiến cho sức mạnh của nước này suy giảm? Trung Quốc yếu đi, còn nước nào mạnh hơn? Xin mời quý vị theo dõi điểm nóng của FPNC để tìm hiểu vấn đề này. Cơn ác mộng COVID-19 đã làm suy yếu sức mạnh của Trung Quốc tại Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, trong khi những bất ổn an ninh ngày càng sâu sắc của khu vực dẫn đến nguy cơ chiến tranh đáng kể. Đây là cảnh báo được Viện Nghiên cứu Chính sách Đối ngoại Lowy Úc đưa ra trong báo cáo mới nhất về chỉ số sức mạnh châu Á năm 2021, xếp hạng 26 quốc gia và vùng lãnh thổ. Báo cáo sử dụng 131 chỉ số đo lường quyền lực, trong đó có sức mạnh kinh tế, năng lực quốc phòng, ảnh hưởng văn hóa và ngoại giao. Reuters dẫn báo cáo cho thấy tác động từ đại dịch COVID-19 đã ảnh hưởng đến sự thịnh vượng chung của khu vực, đặc biệt suy yếu sức mạnh tổng quát của Trung Quốc. Giờ đây, Bắc Kinh ít có khả năng vượt lên trước các đối thủ cạnh tranh ngang hàng về quyền lực tính đến cuối thập niên này. Điều này cho thấy rằng không có gì chắc chắn về sự trỗi dậy của Trung Quốc trên thế giới. Có vẻ rất khó có khả năng Trung Quốc sẽ có vai trò nổi trội như Mỹ đã từng có, trích báo cáo của Viện Lowy cho biết. Theo Viện Lowy, Trung Quốc đang phải vật lộn với những yếu kém về cấu trúc trong hệ thống tài chính và nhân khẩu học, đồng thời trở nên bị cô lập hơn trên chiến trường thế giới. Ông Hervé Mahieu, trưởng nhóm nghiên cứu và là giám đốc chương trình ngoại giao và quyền lực châu Á của Viện Lowy cho biết, ảnh hưởng của Mỹ đang gia tăng ở châu Á-Thái Bình Dương trong năm nay. Nguyên nhân được cho là nhờ vào các hoạt động làm trung gian ngoại giao của Mỹ và sự phục hồi nhanh chóng của Mỹ sau đại dịch COVID-19. Ông Mahieu nói thêm, Mỹ sẽ vẫn duy trì hoặc có thể duy trì khả năng cạnh tranh ngang với Trung Quốc hoặc với tư cách là siêu cường chính trong thời gian dài hơn chúng ta dự đoán. Không những thế, các đồng minh của Mỹ tại khu vực và những quốc gia có sức mạnh cân bằng chủ chốt như Ấn Độ cũng đang phụ thuộc vào Mỹ hơn bao giờ hết. Điều này diễn ra nhằm tăng cường sức đối trọng về quân sự và chiến lược với sự trỗi dậy của Trung Quốc. Còn về phía Trung Quốc, Bắc Kinh cũng nâng cấp các hoạt động trao đổi quân sự với Nga, Pakistan cũng như Triều Tiên, tạo thành một bộ ba cường quốc vũ trang hạt nhân liên kết với Trung Quốc trong khu vực. Báo cáo nêu rằng, liệu sự cân bằng sức mạnh quân sự đang nổi lên có góp phần vào sự răn đe và ổn định chiến lược ở Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương hay không, hiện vẫn là một câu hỏi mở. Độ sâu của sự thù địch, bề rộng của cạnh tranh Mỹ-Trung và sự hiện diện của nhiều điểm chớp nháy tiềm ẩn đồng nghĩa với nguy cơ chiến tranh là đáng kể, Viện Nghiên cứu đánh giá. Nghiên cứu của Viện Lowy cho biết 10 quốc gia đứng đầu khu vực châu Á-Thái Bình Dương về sức mạnh tổng thể là Mỹ, Trung Quốc, Nhật Bản, Ấn Độ, Nga, Úc, Hàn Quốc, Singapore, Indonesia và Thái Lan. Thưa quý vị, chúng ta đang theo dõi điểm tin quốc tế. Tiếp tục chương trình sẽ là phần điểm tin nhanh về tình hình thế giới trong vòng 24 giờ qua. Thưa quý vị, theo một báo cáo trên tờ Wall Street Journal, Trung Quốc đang tính xây căn cứ quân sự ven Đại Tây Dương ở Guinea Xích Đạo, ngoài cơ sở đã có ở Djibouti. Theo quan chức Mỹ, thì sự hiện diện của Trung Quốc trên bờ biển Đại Tây Dương của châu Phi sẽ tăng cường mối đe dọa có thể xảy ra đối với Mỹ, vì nó sẽ tạo điều kiện cho tàu chiến Trung Quốc tiếp tế vũ khí, bổ sung hậu cần và bảo dưỡng ở vùng biển đối diện bờ đông nước Mỹ bên kia Đại Tây Dương. Mới đây, Trung Quốc đã cử H-6J, loại máy bay ném bom thế hệ mới và hiện đại nhất, tham gia một cuộc tập trận bắn đạn thật ở Biển Đông, thực hành thả bom trên các đảo và rải mìn trên biển. Đây là loại máy bay được Bộ Quốc phòng Trung Quốc chính thức tiết lộ vào năm ngoái, có khả năng mang theo tên lửa chống hạm là EG-12 ở dưới cánh cùng, cộng với bom và thủy lôi ở phần thân. Đáng chú ý, theo cựu quan chức Mỹ là Eric Corbyn, nếu Mỹ muốn chiến thắng trước Trung Quốc, Washington nên tập trung nguồn lực quân sự vào khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương và thành lập một NATO châu Á để cản bước Trung Quốc thôn tính Đài Loan. Vừa qua, thì ông Kirby cũng kêu gọi Mỹ chấm dứt sự mơ hồ chiến lược và cam kết mạnh mẽ chắc chắn sẽ bảo vệ Đài Loan nếu Trung Quốc ra tay hành động. Bên cạnh đó, tướng David Thompson, chỉ huy cấp cao của lực lượng không gian Mỹ vừa cảnh báo, Trung Quốc đang phát triển các năng lực không gian vũ trụ với tốc độ nhanh gấp đôi so với Mỹ. Fox News dẫn lời vị tướng Mỹ cảnh báo, nếu Mỹ không tăng tốc phát triển khả năng này, Trung Quốc sẽ sớm vượt qua Mỹ và năm 2030 là mốc thời gian khá hợp lý. Cũng liên quan đến tình hình tại Trung Quốc, tờ South China Morning Post trích nguồn một báo cáo nghiên cứu của Hải quân Trung Quốc, trong đó thì nhấn mạnh tầm quan trọng đặc biệt của việc đẩy mạnh nghiên cứu và ứng dụng trí tuệ nhân tạo, gọi tắt là AI, trong lĩnh vực quân sự. Theo các nhà nghiên cứu hải quân của nước này, trong tương lai không xa thì AI chắc chắn sẽ vượt trội hơn con người trong việc đưa ra các chiến thuật tác chiến trong chiến tranh hiện đại.
Trong một diễn biến khác, theo truyền thông Nga và Ấn Độ, vấn đề hợp tác song phương và quốc phòng sẽ là chủ đề trọng tâm trong cuộc gặp giữa Thủ tướng Ấn Độ là Narendra Modi và Tổng thống Nga Vladimir Putin vào hôm nay. Cụ thể, thì hai nước sẽ thảo luận về các vấn đề năng lượng, hợp tác không gian, hợp tác khai thác tài nguyên tại Bắc Cực và vùng Viễn Đông Nga. Chuyển sang một số diễn biến nóng khác, tại Myanmar, cựu cố vấn nhà nước Myanmar là Suu Kyi vừa bị tuyên 4 năm tù vì kích động, bất đồng chính kiến chống quân đội và vi phạm quy định phòng Covid-19. Cựu Tổng thống Win Myint cũng bị tuyên án 4 năm tù về tội danh tương tự. Vừa qua, Liên Hiệp Quốc đã kêu gọi chính quyền Myanmar xử lý bất kỳ ai sử dụng vũ lực quá mức đối với dân thường không có vũ trang. Lời kêu gọi này được đưa ra sau khi lực lượng an ninh nước này đã cho xe ô tô lao vào những người biểu tình chống đảo chính. Kết quả là 5 người trong số đó đã thiệt mạng. Mới đây, Bộ Quốc phòng các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất gọi tắt là UAE cho biết việc mua sắm phi đội tiêm kích Rafale do Pháp sản xuất sẽ là sự bổ sung đáng kể và kịp thời cho phi đội nước này. Hôm thứ Sáu vừa qua, thì đại gia vùng vịnh này đã mạnh tay xuống tiền mua hẳn 80 tiêm kích Rafale do hãng Dassault Aviation chế tạo và 12 chiếc trực thăng quân sự Caracal do Airbus Helicopters theo một hợp đồng vũ khí trị giá là 17 tỷ euro, tương đương là 19,2 tỷ đô la Mỹ. Liên quan đến tình hình ở Afghanistan, Mỹ và nhóm các nước phương Tây, bao gồm cả Đức, Pháp và Anh, đã bày tỏ lo ngại về hàng loạt vụ mất tích liên quan đến các cựu thành viên lực lượng an ninh Afghanistan sau khi Taliban lên nắm quyền ở Afghanistan vào tháng 8. Và trong một báo cáo ngày 30 tháng 11 vừa qua, Tổ chức theo dõi nhân quyền cho biết lực lượng Taliban ở Afghanistan đã hành quyết hoặc là cưỡng bức hơn 100 cựu cảnh sát và tình báo viên kể từ khi tiếp quản đất nước vào ngày 15 tháng 8, bất chấp lệnh ân xá đã được tuyên bố. Kính thưa quý vị, có thể thấy là tình hình dịch bệnh trên thế giới vẫn còn diễn biến phức tạp. Theo hãng tin Reuters, Thái Lan hôm nay vừa phát hiện ca nhiễm biến thể Omicron đầu tiên. Bệnh nhân là một công dân Mỹ, người đã từ Tây Ban Nha tới nước này vào cuối tháng trước. Hiện bệnh nhân có những triệu chứng nhẹ. Còn tại Mỹ, tính đến Chủ nhật ngày 5 tháng 12, theo giờ địa phương, các biến thể Omicron đã lây lan đến khoảng 1/3 các bang của nước này. Và trong lúc đó, thì chuyên gia hàng đầu về bệnh truyền nhiễm, tiến sĩ Anthony Fauci đã lên tiếng trấn an rằng cho đến nay thì biến thể Omicron có vẻ như không mang lại triệu chứng nghiêm trọng. Cùng ngày 5 tháng 12 tại Đan Mạch, các quan chức y tế nước này cho biết đang chứng kiến sự tăng vọt đáng lo ngại với 183 ca được xác nhận nhiễm biến thể Omicron. Giới chức y tế nhận định có những chuỗi lây nhiễm mà biến thể được tìm thấy ở những người không có lịch sử du lịch nước ngoài hay là có tiếp xúc với những người đi du lịch ở nước ngoài. Còn tại thủ đô Rome của nước Ý chuẩn bị ban hành các quy định phòng chống dịch chặt chẽ hơn đối với những người chưa được tiêm chủng. Họ sẽ bị hạn chế tiếp cận một số dịch vụ như là không được vào rạp chiếu phim, nhà hàng và tham dự các sự kiện thể thao. Và dự kiến quy định sẽ có hiệu lực từ ngày hôm nay, ngày 6 tháng 12. Một số tin thời sự nóng nhất liên quan đến vụ núi lửa Semeru phun trào ở Indonesia. Số nạn nhân thiệt mạng đã tăng lên con số là 14 người, gồm 9 người được xác định danh tính. Ít nhất là 56 người khác bị thương, gồm nhiều người bị bỏng. Đội cứu hộ tiếp tục tìm kiếm các nạn nhân dưới lớp tàn tro của núi lửa và nhiều lúc phải đào bới bằng tay. Kính thưa quý vị, vừa qua thì một mảng tuyết rộng khoảng 200 mét đã tấn công 8 người đang trượt tuyết vào hôm thứ Bảy ở khu vực Wen, tỉnh Sanberg của nước Áo. Vụ lở tuyết khiến cho 4 người tử vong, trong đó thì 2 người tử vong ở hiện trường và tất cả nạn nhân đều là người Áo. Nguồn tin từ Reuters cho biết đã có mâu thuẫn nảy sinh giữa những người ủng hộ ứng cử viên tổng thống cực hữu của Pháp là Eric Zemmour và những người biểu tình mặc áo phông chống phân biệt chủng tộc được cho là thuộc Hiệp hội SOS Racism trong buổi meeting hôm Chủ nhật 5 tháng 12 vừa qua. Được biết, ông Zemmour đã có bài phát biểu tranh cử đầu tiên tại cuộc meeting hôm Chủ nhật. Vừa qua, thì hàng ngàn người dân Nam Phi xuống đường biểu tình trên các bãi biển ngày 5 tháng 12, phản đối kế hoạch của tập đoàn Royal Dutch Shell về khai thác trầm tích dầu. Người dân nói điều đó sẽ hủy hoại hệ sinh thái biển, các con vật như là cá voi, cá heo, hải cẩu và chim cánh cụt sẽ mất môi trường sống trên những bãi biển xanh như ngọc của Nam Phi. Trước viễn cảnh bị xóa sổ hoàn toàn trong tương lai không xa mực nước biển dâng cao, thành phố tình yêu Venice mới đây đã đẩy nhanh tiến độ hoàn thành dự án rào cản lũ chạy bằng mô đun cơ điện gọi tắt là MOOS nhằm kiểm soát mực nước biển, ngăn triều và chống lũ. Và với tình hình hiện nay thì mực nước biển sẽ dâng ít nhất là 50 cm vào trước năm 2100 và điều đó nghĩa là quảng trường Piazza San Marco, biểu tượng của Venice, sẽ bị ngập ít nhất 2 lần mỗi ngày.
Tiếp tục chương trình sẽ là một số thông tin kinh tế đáng chú ý. Thưa quý vị, tập đoàn mạng xã hội mới được cựu tổng thống Donald Trump thành lập có tên là Trump Media and Technology Group vừa thông báo là họ đã đạt được thỏa thuận gọi vốn lên đến hơn 1 tỷ đô la Mỹ với một nhóm nhà đầu tư. Trước đó thì tập đoàn GWAC cũng cho biết họ sẽ cung cấp cho liên doanh của cựu tổng thống Trump thêm 293 triệu đô la, nâng tổng số vốn đầu tư lên mức là 1,25 tỷ đô la Mỹ. Mạng xã hội khổng lồ Twitter vừa thông báo họ mới gỡ hơn 3.400 tài khoản bị tố cáo là vi phạm các chính sách cộng đồng của công ty như là thao túng và tung ra thông tin không đúng sự thật. Các tài khoản này đến từ nhiều quốc gia khác nhau và một số được các cơ quan chính phủ sử dụng. Twitter cũng thông báo họ sẽ cấm những nội dung có hại cho trẻ em. Tuần này, Anh sẽ tìm cách tăng cường mối quan hệ thương mại với Mỹ khi mà Bộ trưởng Thương mại Anne-Marie Trevelyan có chuyến công tác tại New York và Washington. Bà sẽ gặp đại diện thương mại là Catherine Tai và Bộ trưởng Thương mại Gina Raimondo tại Washington vào thứ Ba và sẽ quảng bá về nước Anh tại một cuộc họp với các nhà đầu tư ở New York. Mới đây, Tập đoàn Viễn thông Telecom Malaysia cho biết họ sẽ bắt đầu thử nghiệm các hệ thống 5G vào cuối tháng này ở một số vùng của thủ đô Kuala Lumpur và khu vực lân cận. Như vậy, Telecom là tập đoàn đầu tiên đăng ký thử nghiệm 5G ở Malaysia. Tuy nhiên, họ không cho biết là mình đã ký những hiệp định sơ bộ với chính phủ Malaysia hay chưa. Vừa rồi là phần điểm tin nhanh về tình hình thế giới. Tiếp tục chương trình sẽ là từ khóa đáng chú ý trong ngày với hơn 1 triệu lượt tìm kiếm là Bob Dole, thượng nghị sĩ Đảng Cộng Hòa và là nhân vật nổi tiếng trong chính trường của Hoa Kỳ. Ông vừa qua đời vào Chủ nhật ở tuổi 98 và theo hãng tin Reuters, cuộc đời ông thăng trầm như một cuốn phim điện ảnh. Từ lúc lớn lên ở vùng đất Kansas trong thời kỳ suy thoái, đến phải hứng chịu biết bao nhiêu vết thương trên chiến trường Thế chiến thứ hai, rồi sau đó vươn lên vị trí lãnh đạo trong hội trường quyền lực tại Washington. Ông đã tranh cử tổng thống 3 lần nhưng đều mất đề cử hoặc là thua cử trước các đối thủ khác. Năm 1997, ông Dole được trao tặng huân chương tự do của tổng thống, danh hiệu dân sự cao quý nhất của quốc gia. Đầu năm nay, ông Dole thông báo rằng đã được chẩn đoán là mắc ung thư phổi giai đoạn cuối. Và trong một tuyên bố, quỹ Elizabeth Dole được thành lập bởi vợ ông cũng là một cựu thượng nghị sĩ cho biết ông Dole đã qua đời trong lúc ngủ và Bob Dole đã không bao giờ của riêng họ. Ông đã dành trọn cuộc đời cho người dân Mỹ thông qua hành trình chính trị đầy nỗ lực của mình. Điện Capitol đã treo cờ rủ để tưởng nhớ và nêu cao tinh thần yêu nước, hết mình hy sinh của vị thượng nghị sĩ đáng kính. Cảm ơn quý vị đã giữ kênh và trước khi kết thúc bản tin ngày hôm nay, hãy cùng thư giãn ít phút với phần giải trí cuối ngày. Hơn 200 vận động viên trượt tuyết cuối tuần qua đã giúp khu nghỉ mát Sunny River của Mỹ thêm náo nhiệt khi xuất hiện trong trang phục ông già tuyết. Đây là một phần trong sự kiện nhằm quyên góp cho quỹ The River, một tổ chức giúp người trẻ thấy được lợi ích của hoạt động giải trí ngoài trời. Sự kiện được lấy cảm hứng từ cuốn sách How the Greens Stole Christmas của tiến sĩ Shields và đã quyên góp được hơn 4.600 đô la cho quỹ The River. Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại bản tin điểm tin quốc tế. Xin chân thành cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong các bản tin tiếp theo trên các nền tảng của FBNC.